Hello anh em, vậy là một tuần lại trôi qua và chúng ta chỉ còn cách lễ Giáng sinh 28 ngày nữa và sau đó ít hôm sẽ là Tết Dương lịch. Một năm 2021 chả mấy suôn sẻ gì với sự hoành hành của Covid-19, tuy nhiên thì trái đất vẫn không ngừng quay và chúng ta vẫn cứ phải bước tiếp. Và trên chặng đường đó thì xin mời anh em nán lại ít phút để cùng với tôi tổng hợp tin tức về xe trong số Recap 21. Sau một pha có thể gọi là cú lừa vào ngày 15 tháng 11 thì đến ngày 1 tháng 12 tới đây, thuế trước bạ sẽ chính thức được giảm 50% và sẽ có hiệu lực kéo dài đến tháng 5 năm sau. Đây đã là lần giảm thuế trước bạ thứ hai nếu tính kể từ năm 2020 và với tình hình xe cộ đang tươi sáng trở lại thì chúng ta hứa hẹn sẽ có một mùa mua sắm thật bùng nổ để chào đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022. Với những anh em nào có không kiên nhẫn đợi được mà mua xe trước thời điểm giảm thuế thì anh em cũng không phải quá tiếc nuối đâu. Bởi vì nếu giống như với năm ngoái thì giá xe sau khi giảm thuế sẽ không còn được khuyến mại quá nhiều. Có chăng những anh em cần tiếc nuối là những anh em đang có ý định mua xe nhập, bởi vì cho dù đã làm đơn kiến nghị lên chính phủ thì viễn cảnh xe nhập được giảm thuế bằng với cả xe lắp ráp trong nước nó vẫn xa như con đường của chúng ta đến với trái tim của chúng ta. Ở nơi tận cùng đau đớn khi Mẫu xe được xem là thước đo của sự thành đạt vừa cho ra mắt hai phiên bản là S450 và S450 Luxury tại sự kiện trực tuyến Beyond của Mercedes-Benz Việt Nam. Khoan hay bàn đến ngoại hình thì điều đầu tiên chúng ta cần biết đến đó là hai mẫu xe kể trên sẽ được nhập khẩu nguyên chiếc thay vì được lắp ráp như phiên bản tiền nhiệm. Điều đó dẫn đến việc giá xe sẽ tăng đáng kể, cụ thể là 5,2 tỷ và 5,75 tỷ, ngang bằng với những đối thủ đồng hương như là BMW 7 Series hay là Audi A8. Chúng ta sẽ có một chiếc xe được gia tăng kích thước ở cả 3 chiều, dài, rộng và cao. Phần đầu xe thì trông khá tương đồng với E-Class được ra mắt cách đây không lâu, nhưng thật may thay, đây là Mercedes chứ nếu là Mazda thì y rằng là tới công chuyện. Và đặc biệt hơn cả, với kích thước thuộc dạng hàng khủng nhưng nhờ công nghệ đánh lái trục sau, S450 chỉ có bán kính quay đầu chưa đến 11 m, còn nhỏ hơn cả đàn em A-Class. Khoang nội thất hiện đại với những chất liệu cao cấp kèm với đó là sân khấu của những công nghệ tân tiến nhất đều được Mercedes trang bị trên đứa con cưng của mình. Màn hình nối liền giờ đây đã được tách làm đôi, da nappa, kim loại và gỗ bao trùm toàn bộ khoang xe và kết hợp với đó là một hàng ghế sau vẫn cực kỳ là ông chủ. Có một vài ý kiến cho rằng phiên bản 2021 này đã phần nào đó mất đi sự sang trọng cổ điển quý tộc vốn có của Mercedes-Benz S-Class. Tuy nhiên thì tin tôi đi, cho dù có ở phiên bản nào, chỉ cần bạn mở cửa xe và bước xuống, tất cả mọi ánh mắt đều nhìn về phía bạn, miễn là bạn không phải là một chuyên gia thích chúc mừng sinh nhật. Vậy sau 5 lần tăng giá thì ơn giời, giá xăng cuối cùng cũng đã giảm rồi. Tuy nhiên vẫn với truyền thống tăng nhẹ giảm mạnh thì kết quả cuối cùng chúng ta vẫn có cả hai loại xăng đều trên 22.000 đồng một lít. Tạm thời có thể cho đó là tin vui thì chúng ta ngay lập tức đến với tin buồn với những anh em đang đi ô tô và những anh em chuẩn bị sở hữu ô tô. Đó là giá lốp xe đã đồng loạt tăng. Lốp xe có vai trò quan trọng như thế nào thì tất cả chúng ta đều biết rồi. Thống kê chỉ đã rằng từ đầu năm 2021 cho đến nay thì giá lốp đã tăng từ 5 cho đến 10% tùy loại. Những hãng lốp được yêu thích tại Việt Nam như là Michelin, Continental hay Bridgestone thì đều tăng từ 50 cho đến 500.000 một lốp. Lý do được các hãng đưa ra là do sự thiếu hụt nguồn cao su làm lốp dẫn đến việc các nhà máy phải giảm năng suất hoạt động. Thay lốp thì chúng ta phải thay ít nhất là một đôi và với tình hình giá cả lốp tăng như thế này thì tôi tin là nhiều anh em sẽ khá là đau đầu mỗi khi nhìn thấy chiếc lốp xe của mình gặp vấn đề. Phân khúc sedan hạng C có vẻ như không còn quá nóng với sự thống trị hoàn toàn của Kia Cerato hay bây giờ là Kia K3. Và để thổi bùng lại ngọn lửa cạnh tranh thì chúng tôi đã ghi nhận một mức giảm giá kịch sàn đến từ vị trí của Hyundai Elantra. Và đây cũng là mức giảm giá sâu nhất kể từ khi hãng xe này được ra mắt. Cụ thể chúng ta sẽ có mức giảm từ 55 cho đến 75 triệu, qua đó đưa mức giá của Hyundai Elantra xuống chỉ còn 525 triệu cho phiên bản số sàn và gần 700 triệu cho phiên bản 1.6 turbo. Kết hợp với việc được lắp ráp trong nước khiến cho Hyundai Elantra sẽ được giảm 50% thuế trước bạ, nâng tổng discount của mẫu sedan hạng C này lên đến gần 100 triệu. Elantra có thể nói là mẫu xe ảm đạm nhất trong gia đình nhà Hyundai với doanh số tổng kết tháng 10 trong phân khúc còn xếp dưới cả Corolla Altis. Việc giảm giá sâu vừa là để kích cầu thị trường cuối năm, vừa là để dọn kho chào đón phiên bản Elantra mới. Phiên bản mà được giang hồ đồn đoán rằng sẽ có thể cho xe đua CVT hay còn gọi là Honda Civic phải ít khói. Và vừa rồi là toàn bộ thông tin được tôi tổng hợp lại ở trong số Recap 21 lần này. Nhân tiện thì group Gear Up ở trên Facebook sắp đạt được 10.000 thành viên. Anh em nào chưa tham gia thì ấn tham gia ngay, bởi vì khi nào đạt được 10.000 thành viên, chúng tôi sẽ tổ chức một mini game với những phần quà cũng tương đối là hấp dẫn. Link tôi đã để ở dưới phần mô tả và như thường lệ, tôi vẫn là Nguyên Vũ. Xin chào và hẹn gặp lại.